Trong cơ khí, rất nhiều người vẫn nghĩ rằng nhựa nào cũng như nhau khi chọn xay nhựa và cái giá phải trả là cơ cấu mòn nhanh, kẹt máy, rung giật, sửa đi sửa lại. Và câu hỏi gây tranh cãi nhất đối với kỹ sư cơ khí là nên dùng POM hay MC ni lông. Trước khi so sánh POM và MC ni lông, chúng ta phải hiểu một điều cực kỳ quan trọng, hai vật liệu này không sinh ra để thay thế cho nhau. Nếu bạn hỏi POM hay MC ni lông cái nào tốt hơn, thì câu hỏi đó sai ngay từ gốc. Câu hỏi đúng phải là chi tiết của bạn cần cái gì, độ chính xác hay độ dai, chạy liên tục hay chịu va đập, ổn định rung sai hay chịu tải lớn. Trả lời được câu hỏi này, bạn sẽ tự biết chọn POM hay MC ni lông. Trước hết, POM là gì? POM, hay còn gọi là polyacetal, là một loại nhựa kỹ thuật engineering plastic. POM được phát triển để phục vụ trực tiếp cho cơ khí. Mục tiêu của nó rất rõ ràng, giảm trọng lượng, tích hợp nhiều chức năng vào một chi tiết, đơn giản hóa kết cấu và tăng độ bền làm việc lâu dài. Chính vì vậy, POM đã được các kỹ sư cơ khí tin dùng suốt nhiều thập kỷ. Về mặt hóa học, POM được tổng hợp từ formaldehyde hoặc ethylene oxide làm monomer. Trong thực tế, POM được chia thành hai loại chính. Thứ nhất, POM homopolymer, chỉ gồm formaldehyde. Đại diện nổi tiếng nhất là Delrin. Thứ hai, POM copolymer, chứa khoảng 10 mol% ethylene oxide. Đại diện phổ biến là Duracon. Hai loại này có đặc tính cơ bản tương tự nhau, nhưng khác nhau nhẹ về khả năng chịu nhiệt và ổn định hóa học. Ưu điểm cốt lõi của POM như sau. Khả năng chịu nhiệt là chỉ tiêu cực kỳ quan trọng khi dùng nhựa trong cơ khí. Với POM, homopolymer làm việc liên tục khoảng 85 độ C, copolymer lên đến khoảng 105 độ C. Trong thời gian ngắn, POM có thể chịu được nhiệt độ lên tới 150 độ C. Nhiệt độ biến dạng dưới tải ở mức 1,8 MPa, đạt khoảng 110 đến 120 độ C. Điều này có nghĩa là POM vẫn giữ được độ bền cơ học ngay cả trong môi trường nhiệt cao. Khả năng chịu va đập là khả năng chống lại lực tác động tức thời lớn. POM có độ dai va đập cao khi va chạm với chi tiết khác hoặc rơi xuống sàn. POM không dễ nứt vỡ, nhờ đó, chi tiết làm từ POM rất bền trong sử dụng thực tế. Một trong những điểm mạnh nhất của POM chính là tính tự bôi trơn. Về bản chất, POM là nhựa có độ kết tinh rất cao. Mà theo quy luật vật liệu, nhựa càng kết tinh cao, hệ số ma sát càng thấp. Kết quả là POM có ma sát nhỏ, tự bôi trơn tốt và chống mài mòn rất cao. Vì vậy, POM cực kỳ phù hợp cho bánh răng, vít, bạc trượt, ổ trượt. POM có khả năng kháng hầu hết hóa chất hữu cơ và vô cơ, ngoại trừ axit mạnh như axit sulfuric và axit hydrochloric. Nhờ đó, POM được dùng cho các chi tiết tiếp xúc dầu, tiếp xúc nhiên liệu, môi trường hóa chất nhẹ. Nhựa nói chung dễ thay đổi kích thước do hút nước, hút ẩm và giãn nở nhiệt. Nhưng POM thì khác. POM có tỷ lệ hút nước rất thấp, độ ổn định kích thước lâu dài rất tốt. Có thể dùng cho các chi tiết yêu cầu rung sai chặt nhờ các tính chất cơ học như trên. POM được ứng dụng trong cơ khí như sau. Ứng dụng 1, sử dụng cho chi tiết đa chức năng. Trong thiết kế cơ khí, một nguyên tắc rất quan trọng là gộp nhiều chức năng vào một chi tiết. Kim loại tấm bị hạn chế về hình dạng. Trong khi đó, nhựa ép khuôn như POM có độ tự do hình học rất cao. POM giúp tạo ra chi tiết đa chức năng với chi phí thấp hơn. Ứng dụng 2, sử dụng cho những chi tiết có độ tin cậy cao trong cơ khí ô tô và cơ khí chính xác, yêu cầu về độ tin cậy rất khắt khe. POM đáp ứng được chịu nhiệt trên 100 độ C, chịu mỏi, làm việc lâu dài. Nhờ đó, POM giúp nâng cao độ tin cậy sản phẩm. Ứng dụng 3, sử dụng làm lò xo nhựa. Thông thường, lò xo làm bằng kim loại. Nhưng để giảm chi phí, người ta tích hợp chức năng lò xo vào chi tiết nhựa. POM có khả năng chịu mỏi, phục hồi đàn hồi tốt, chống biến dạng dẻo tương đối. Có thể dùng làm lò xo nhựa. Tuy nhiên, mô đun đàn hồi của POM thay đổi theo nhiệt độ nên phải tính toán rất kỹ. Ứng dụng 4, sử dụng làm bánh răng. So với bánh răng kim loại, bánh răng POM êm hơn, ít ồn hơn. Do vậy, rất phổ biến trong thiết bị gia dụng. Nhược điểm là độ cứng bề mặt thấp hơn kim loại, có thể tạo vết lõm gây tiếng ồn. Ứng dụng 5, sử dụng làm ổ trượt và mặt trượt. Kim loại không thể tự làm ổ trượt nếu không có bạc lót riêng. POM thì có thể. Nhờ tính tự bôi trơn, bản thân chi tiết POM có thể đóng vai trò ổ trượt. POM cũng có một số nhược điểm sau đây. Thứ nhất, không thể trong suốt. Thứ hai, chịu thời tiết kém, không phù hợp ngoài trời lâu dài. Thứ ba, khó dán keo do tính tự bôi trơn cao. Thứ tư, dễ cháy, chỉ số oxy thấp. Tóm lại, POM là một nhựa kỹ thuật đa năng trong cơ khí. Nó đáp ứng tốt hầu hết yêu cầu cơ cấu máy. Nhưng nếu không hiểu đúng nhược điểm, POM cũng có thể gây rủi ro. Hiểu đúng POM, chọn đúng vị trí sử dụng, bạn sẽ tận dụng được tối đa sức mạnh của vật liệu này. Sau khi hiểu POM, chúng ta phải dừng lại ở một điểm rất quan trọng.
POM là vật liệu ổn định kích thước. Nhưng đổi lại, nó không phải là vật liệu chịu va đập tốt nhất và cũng không phải là vật liệu chịu tải cao nhất trong thế giới nhựa. Vậy nếu bạn cần chịu tải lớn hơn, chịu va đập tốt hơn, chịu mòn mạnh hơn và có thể thay thế kim loại ở nhiều vị trí hơn thì POM bắt đầu không còn đủ. Và lúc này, một cái tên xuất hiện rất nhiều trong xưởng, đó chính là MC Nylon. Nhưng hãy cẩn thận, MC Nylon không phải là POM mạnh hơn. Nó là một hệ vật liệu khác, và nếu không hiểu rõ, MC Nylon có thể phá hỏng dung sai nhanh hơn cả kim loại. Chúng ta bắt đầu với MC Nylon. MC Nylon là nhãn hiệu đã đăng ký của công ty Mitsubishi Chemical Advanced Materials. MC Nylon, tên đầy đủ là Monomer Cast Nylon, tức là nylon được đúc từ monomer. MC Nylon là một loại polyamide, bản chất thuộc nhóm nylon 6, nhưng được phát triển để khắc phục điểm yếu của nylon 6 và nâng cấp toàn diện hiệu năng. MC Nylon còn được biết đến với cái tên khá quen trong xưởng, nhựa kỹ thuật màu xanh. Về cấu trúc nền tảng, MC Nylon và nylon 6 là cùng họ. Vậy tại sao tính chất lại khác nhau nhiều? Lý do nằm ở công nghệ chế tạo, cụ thể là khác nhau ở thời điểm trùng hợp và thời điểm tạo hình. Với nylon 6 thông thường, quá trình trùng hợp đã hoàn tất trước khi tạo hình. Người ta tạo thành hạt dạng viên nén, sau đó nung chảy, rồi ép phun hoặc ép đun để ra hình dạng chi tiết. Còn với MC Nylon, người ta đổ monomer vào khuôn, rồi cho trùng hợp ngay trong khuôn. Đây gọi là phương pháp cast, tức là đúc. Bạn có thể hiểu đơn giản là trùng hợp và tạo hình xảy ra đồng thời. Nhờ phương pháp cast này, vật liệu tạo ra có nội ứng suất và biến dạng dư thấp hơn. Kết quả là nylon cứng hơn, khỏe hơn và hiệu năng cao hơn. Tên gọi Monomer Cast Nylon cũng xuất phát từ chính công nghệ này. Và vì ứng dụng rất đa dạng, MC Nylon trên thị trường có nhiều loại cấp khác nhau để tối ưu cho từng môi trường làm việc. Và có một lưu ý cực kỳ quan trọng, nylon nói chung có tính hút ẩm, hút nước nên sẽ nở kích thước. Vì vậy khi thiết kế, phải tính đến nở theo thời gian, nở theo môi trường và ổn định dung sai lắp ghép. Sau đây là các cấp tiêu biểu. 1. Cấp cơ bản, phổ biến nhất, có mã ký hiệu MC901, đây là cấp nền. So với nylon 6 thường, MC901 nổi bật về độ bền cơ học, chống mài mòn, chịu nhiệt và tính chất hóa học. Đặc biệt, dưới tải cao, MC901 thể hiện chống mài mòn rất tốt. Ngoài ra, MC901 còn có ưu điểm về kháng hóa chất, cách điện và khả năng gia công. Màu thông dụng của MC901 là xanh dương. 2. Cấp tăng chịu thời tiết, dùng ngoài trời, mã ký hiệu MC801. MC801 là MC901 kết hợp thêm graphite đặc biệt. Nhờ đó, MC801 cải thiện rõ khả năng chịu thời tiết, chống mài mòn và tính trượt. Vì vậy, MC801 phù hợp dùng ngoài trời hoặc môi trường khắc nghiệt hơn. Màu thường gặp, đen kim loại hoặc xám đậm. 3. Cấp trượt tự bôi trơn, giảm hiện tượng ma sát không ổn định, mã ký hiệu MC703SL. MC703SL là MC901 kết hợp chất bôi trơn đặc biệt để tăng mạnh, tự bôi trơn và chống mài mòn. Hệ số ma sát tĩnh và ma sát động đều thấp. Nhờ đó, giảm hiện tượng ma sát không ổn định, tức là trượt giật, gây rung hoặc giật cơ cấu. Nhưng cần lưu ý, sau khi ngâm hoặc tiếp xúc lâu có nguy cơ dụng chất độn. Vì vậy, không dùng MC703SL cho ứng dụng liên quan dầu mỡ thực phẩm. Bề mặt MC703SL thường hơi nhám, dễ nhận biết. Vật liệu có màu tím. 4. Cấp dẫn điện, mã ký hiệu MC501CDR2. MC501CDR2 được phối trộn carbon đặc biệt để tạo tính dẫn điện. Điện trượt xuất thể tích thấp, khoảng từ 1 đến 102 ohm nên dẫn điện tốt. Tuy nhiên, không dùng MC501CDR2 làm linh kiện điện như phần tử phát nhiệt, tiếp điểm hoặc đầu nối. Vật liệu có màu đen. Nhiều người nghĩ MC Nylon mặc định là màu xanh. Nhưng thực tế, màu gốc của MC Nylon là màu trắng. Màu xanh chỉ là màu nhuộm, vì có nhiều cấp khác nhau nên nhà sản xuất hay mã hóa theo màu để phân biệt nhanh. Ví dụ, màu xanh là cấp thường, màu trắng cũng là cấp thường, màu nâu là cấp có khả năng chịu nhiệt, màu đen là cấp đặc biệt như chịu thời tiết hoặc dẫn điện, màu tím, xám, xanh lá là cấp dùng cho trượt. Nhưng phải nhấn mạnh, màu chỉ là thói quen thị trường, không phải tiêu chuẩn bắt buộc. Khi mua vật liệu, bắt buộc phải kiểm tra catalog đúng hãng để biết chính xác về từng cấp độ. Bây giờ, chúng ta đi vào phần thực tế nhất, ưu điểm và nhược điểm của MC Nylon, đặc biệt là mã ký hiệu MC901. Ưu điểm thứ nhất, chống va đập và chống mài mòn tốt. Khả năng chịu va đập của MC Nylon ở nhiệt độ thường không phải là cao nhất. Nhưng khi nhiệt độ tăng, khả năng chịu va đập tăng lên. Ngoài ra, MC Nylon rất bền ma sát nên hay dùng cho bạc trượt, bánh răng và các vị trí mòn nhiều. Ưu điểm thứ hai, kháng dung môi hữu cơ, kháng hóa chất kiềm và bền với dầu mỡ.
Tính kháng hóa chất của MC Nilon gần tương đương nilon 6 và thường bền với dung môi hữu cơ, hóa chất kiềm và dầu mỡ công nghiệp. Ưu điểm thứ ba, chịu nhiệt tốt. MC Nilon có thể làm việc liên tục khoảng 120 độ C. Một số cấp độ chịu nhiệt có thể dùng tới 150 độ C. Ngoài ra, nhiệt độ biến dạng dưới tải cũng tương đối cao. Ưu điểm thứ tư, nhẹ và dễ thao tác. Tỷ trọng MC Nilon chỉ khoảng 1/6 đến 1/7 so với kim loại, nên rất nhẹ, dễ lắp ráp và giảm tải kết cấu. Vì vừa nhẹ, vừa có độ bền tốt, nên MC Nilon được dùng nhiều trong các ngành cần giảm trọng lượng, ví dụ như ô tô. MC Nilon cũng có những nhược điểm sau, nhược điểm lớn nhất, hút nước và hút ẩm mạnh, dẫn đến ổn định kích thước kém. MC Nilon hút nước dễ, nên trong môi trường ẩm hoặc ngâm nước, kích thước có thể tăng. Trong lắp ghép, đã có trường hợp chi tiết bị kẹt phít hoặc không lắp vừa, chỉ vì chi tiết nở kích thước. Vì vậy khi thiết kế, phải tính luôn nở trong kho lưu trữ, nở sau khi lắp vào máy và nở theo môi trường vận hành. Nhược điểm thứ hai, muốn đạt tiêu chuẩn vệ sinh thực phẩm thì cần xử lý trước. Trong MC Nilon có thể còn tồn dư monomer hoặc phụ gia. Vì vậy để phù hợp tiêu chuẩn vệ sinh thực phẩm, có yêu cầu ngâm nước sôi khoảng 1,5 giờ để loại tạp. Nhược điểm thứ ba, yếu với axit mạnh. Dù bền dung môi và kiềm, MC Nilon lại yếu với axit mạnh, đặc biệt là axit vô cơ. Ngay cả ở nhiệt độ thường và nồng độ thấp cũng không khuyến nghị. MC Nilon được dùng rất nhiều nhờ bền, chống mòn, chịu nhiệt và bền hóa. Các ứng dụng điển hình gồm ổ trục, bạc trượt, ổ trượt, lớp lót, bánh răng, bánh xe, cu ly, lò xo, vít, ống. Tuy nhiên, có những grade phải tránh dùng sai. Ví dụ, MC703SL không dùng cho ứng dụng liên quan dầu mỡ thực phẩm. Và MC501CDA2, R6, R9 không dùng làm linh kiện điện như tiếp điểm, đầu nối. Chọn đúng cấp độ MC Nilon theo ứng dụng là bắt buộc. Bây giờ chúng ta so sánh từng tiêu chí một. 1. Độ chính xác và dung sai, POM, vượt trội. MC Nilon thua do hút ẩm. 2. Chịu tải và va đập, MC Nilon vượt trội. POM dễ nứt nếu quá tải. 3. Ma sát và chuyển động, POM chạy êm, mòn đều. MC Nilon ma sát cao hơn. 4. Gia công CNC, POM phay tiện sắc nét. MC Nilon dẻo, dễ, ăn dao. 5. Tuổi thọ dài hạn, POM ổn định. MC Nilon phụ thuộc môi trường. Sau đây là những sai lầm thực tế rất nhiều người mắc. Sai lầm số 1, dùng MC Nilon cho cơ cấu chính xác. Sai lầm số 2, dùng POM cho chi tiết chịu tải lớn. Sai lầm số 3, nghĩ rằng nhựa nào cũng như nhau. Và cái giá phải trả là mòn nhanh, kẹt máy, rung giật, sửa đi sửa lại. Kết luận, trong cơ khí, nhựa không phải vật liệu phụ. POM và MC Nilon là hai tính cách vật liệu hoàn toàn khác nhau. POM sinh ra cho độ chính xác và ổn định, MC Nilon sinh ra cho chịu tải và va đập. Thiết kế tốt không kết thúc ở bản vẽ, nó kết thúc ở việc chọn đúng vật liệu cho đúng nhiệm vụ trong đúng môi trường. Video hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe.